Đây chị, cái Nova mà bữa em Vinh đi Đồng Nai lấy anh chị ha. Giờ thì cũng đã về với em Vinh ở Tô Tàu quận 9 ha. Thì hôm nay em Vinh quay cho anh chị coi là tại sao mà ở Tota thường thường là nó sẽ có nó sẽ có nó sẽ khác với anh chị bán ở cửa hàng hoặc là những cái anh chị bán nhỏ bên ngoài ha. Cái riêng khác về vấn đề gì cái cơ sở vật chất anh chị ha. Cơ sở vật chất ở đây đó là nó rộng rãi và nó nhiều thứ hơn, và quan trọng là những cái hạng mục chiếc xe cũ nè cần phải kiểm tra rất là kỹ anh chị ha. Đây kiểm tra rất là kỹ chứ không phải là chiếc xe hỏng lỗi anh chị ha. Hỏng lỗi là chắc chắn là gì, không đâm đụng tai nạn má số zin đồ chẩn là một cái chắc chắn anh chị ha. Nhưng mà phải đảm bảo anh chị ha những cái vấn đề khác nữa, chứ không phải là xe hỏng lỗi về là bán là nó chưa đủ ok gì ha. Và phải kiểm tra nữa anh chị ha, kiểm tra khắc phục tân trang làm đẹp anh chị ha. Đây là kiểm tra nè. Kiểm tra thì cần phải có cái đội ngũ của anh chị kỹ thuật viên ha, về của cái Toyota để kiểm tra lại ha. Đây hệ thống nè, đây sẽ có những cái kiểm tra rồi sẽ có những cái hạng mục anh ha, sửa chữa ha, khắc phục cái đó ha. Em kiểm tra mấy xe của anh chị ha, nhưng mà nó sẽ đặc biệt hơn anh chị ha, là sẽ kiểm tra tổng quát luôn. Còn anh chị bảo dưỡng thì các anh chị cần bảo dưỡng hạng mục nào thì tụi em sẽ bảo dưỡng hạng mục đó ha. Còn này là kiểm tra tổng quát từ vận hành tất cả tất tần tật ha, để đưa ra cái xe cũ anh chị. Không phải là chỉ uy tín về cái chất lượng anh chị. Cái chất lượng bây giờ nó vấn đề là nó cái uy tín đó anh chị, nó quá bình thường anh chị. Chất lượng đâm đụng máy số đồ là vấn đề rất bình thường. Quan trọng ở hãng anh chị hơn có thể nói chung là hơn tụi em hơn chắc khoảng tầm 10-15 triệu anh chị ha. Thì là chọn cái chỗ này anh chị ha, anh chị bỏ số tiền ra vài trăm triệu. Như con xe này nè, Innova G tự động đi 58 ngàn 500 5 lít anh chị ha, 500 mấy chục triệu ha. Thì anh chị hơn nhau 10-15-20 triệu để bảo đảm cái số tiền 500 triệu của mình, mình đi an toàn cho mình hơn. Thì anh chị thấy nó xứng đáng không đó. Cơ sở vật chất nè, mình hơn nhiều anh chị nói mua ngoại rẻ, nhưng mà anh chị thấy cơ sở vật chất nè, khi mà anh chị cần bảo hành là anh chị đâu đem tới hãng bảo hành, cần sửa chữa đến hãng phụ tùng chính hãng ở đâu, ở hãng Toyota anh chị. Những cái dịch vụ anh chị làm bảo hiểm anh chị được xử lý nhanh gọn lẹ anh chị ở đâu, ở Toyota luôn. Anh chị có gì anh chị bảo hành, có gì có lịch sử bảo dưỡng, có cần gì là mình có rõ ràng trước giờ anh chị đem ra bất kỳ cái gara nào hay cái gì đó. Thì nếu mà quá trình vận hành này kia thì nó sẽ không có cái đảm bảo nó an toàn ha. Và em không có đánh đồng chung, nhưng mà có những gara nó sẽ rất ok ha. Nhưng mà ở hãng anh chị sẽ có những cái thứ mà phải đảm bảo cho anh chị ha. Anh chị bỏ tiền ra thì phải nhận được một cái gì chắc chắn là cái xe chắc chiên phải uy tín anh chị ha. Chế độ phục vụ, cái môi trường phục vụ anh chị mình ha. Đây anh chị thấy đây đó, về nè, đâm đụng ngập nước thì cái kia là phải chắc rồi. Nhưng mà về phải kiểm tra như vậy nè, kiểm tra kỹ những gì nè anh chị ha. Lên cầu kiểm tra bánh vỏ này anh chị ha. Xe thì đi 58 ngàn, có bảo dưỡng ở Vinh hết luôn ha. Có tại vì 5 năm nên anh thường hay đi cao tốc nên có thay lại cái vỏ mới rồi ha, thay vỏ mới ha. Xe đảm bảo anh chị là chuẩn ô đô nha, chỉ là do cái niên hạn vỏ nó bị xuống quá nên anh có thay lại cái 4 cái vỏ mới luôn. Anh mới nhớ là cái đát hình như là 2020 cuối 24 hay sao đó, giờ em nhớ không rõ ha. Vỏ xi cua chưa hạ luôn nè. Đây chị thấy không, cái gầm nè chưa rõ luôn. Cái gầm mà nó đi ít nó phải như vậy anh chị ha. Anh em đang kiểm tra cầu kiếp nhớ phiên dịch nè, cái gầm này anh chị thấy không, chưa vệ sinh luôn mà nó đẹp như vậy nè anh chị ha. Nhưng mà giờ ra biển 60 ha, full đồ chơi anh chị, cốp điện ha, màn hình giấy tép, cam hành trình, ghế da, dán phim lót sàn, cấp luôn control, đề nổ tao tớp luôn, full đồ chơi không còn gì anh chị ha. Đang kiểm tra những bước chuyên sâu ha, để lên một cái bảng anh chị, gọi là cái bảng đánh giá chi tiết để có tiến hành kiểm tra vệ sinh dọn dẹp. Và nó mất khoảng thời gian kiểm tra thì mất khoảng tầm đó khoảng nửa ngày, rồi dọn dẹp nó mất đâu khoảng tầm 9 đến 10 ngày bắt đầu mới đưa lên trưng bày bán cho anh chị ha. Bởi vì anh chị
Nhiều lúc anh chị cũng phải thông cảm cho tụi em về cái một là cái thời gian dọn dẹp, hai là cái mức giá một chút, tại vì thực ra tụi em không có cao nhiều. Bây giờ thị trường mình anh chị em thấy rồi, bán toàn bộ là cạnh tranh là qua hệ thống internet, nên chắc chắn là giá phải hợp lý thì mấy đầu anh chị mới ủng hộ được ha. Nhưng mà tụi em hợp lý ở đây sao? Xe tụi em chất lượng anh chị phải so là một con xe nó chất lượng, một con xe nó phải có đảm bảo cái sự minh bạch rõ ràng và kiểm tra cặn kẽ chi tiết cho anh chị như thế này anh chị ha, chứ không phải là một con xe chất lượng có rồi về xong cái đem rửa là bán là nó khác anh chị ha. Mỗi con xe nó khác ha. Em Vinh thì em Vinh cái tụi em thì cũng có thể làm được, cũng có thể làm như vậy, nhưng mà sao tại sao không thì tại vì cái uy tín anh chị, cái uy tín của Toyota rất là lớn ha. Anh đây anh những anh em khác nếu mà nó không phải không, nếu mà không phải của Toyota thì nó dễ anh chị bán thì cũng mua vừa bán thôi. Còn tụi em thì còn có bảo dưỡng, còn có bảo hành hàng ngày, anh chị còn đến bảo dưỡng hàng ngày nữa anh chị ha. Nên cái gì cái là nó phải giá có thể nhỉnh hơn chút ha, có thể chịu thiệt chút, nhưng mà nó uy tín, lúc nào uy tín và đảm bảo ha. Đây kiểm tra gỡ bánh anh chị ha, gỡ bánh này, đây. Bánh này là bây giờ kiểm tra thắng thiết này anh chị ha, quy trình rất là chi tiết kỹ càng, mặt xe nào cũng vậy anh chị ha, xe nào cũng vậy ha. Đó thì anh chị có ủng hộ thì ủng hộ anh Vinh ha, yêu mến thì ủng hộ anh Vinh ha. Để Nova G 2019 anh chị, màu trắng, xe gia đình, biển 60, lên full đồ chơi anh chị mình, giá rất mềm mại nhẹ nhàng, 5 lít triệu ha.